Màu son chín nhất của 2023 chắc chắn là M13 của nhà Mercy. Mercy đợt này khuấy động cộng đồng làm đẹp khi cho ra mắt em son đỏ trầm phiên bản giới hạn. Packaging có hai tông màu chủ đạo là đỏ với lại bạc. Vẫn là M13 sắc đỏ trầm. Em màu độc quyền vừa nhìn phát là biết là của Mercy liền luôn. Cùng với chất son Melatonin mịn lì, mà điều khiến cho chị em yêu thích M13 là khả năng lên màu chuẩn chỉ sau một lần đánh đầu tiên. Em này thì cũng được đánh giá cao về cái độ bền màu trong nhiều giờ. Điểm cộng là không làm khô môi với lại không có làm lộ vân môi. Điểm chính lần này là Pretty But Crazy. Vừa nghe đến cái tên thôi là tôi đã biết cái em son này là dành cho những cô nàng cá tính. Phải chăng đây là cây son sẽ giúp cho chị em chúng mình thu hút mọi ánh nhìn? Giờ thì tôi đã hiểu lý do vì sao